Ngày vía thần tài, có hai việc nhất định phải làm để không đắc tội, rước tài lộc may mắn sung túc cả năm. Ngày vía thần tài gắn với câu chuyện về một vị thần tài do một lần uống rượu say nên lỡ chân ngã xuống trần gian và bị va đầu vào đá nên mất trí nhớ. Ông đi lang thang, xin ăn. Trong quá trình lưu lạc ông bị người dân mang quần áo đi bán. May mắn thay ông gặp được một ông chủ tốt bụng đã cho ông ăn. Quán trước đó không có khách, từ khi có vị thần tài đến quán bỗng dưng đông khách. Nhưng khi thấy ông thần tài chỉ ăn mà không làm gì nên ông chủ đó lại đuổi ông thần tài đi, từ đó quán lại trở nên vắng vẻ. Thấy vậy, nhiều người kinh doanh đến mời thần tài về, đưa đi mua quần áo mới để mặc. May thay ông đã tìm được quần áo của mình mặc lúc trước. Ông đã đội mũ bay về trời vào ngày mùng 10 tháng Giêng âm lịch. Vì vậy, để tưởng nhớ đến ông thần tài, cứ vào ngày mùng 10 tháng Giêng âm lịch người dân lại sắm sửa lễ vật nhằm cầu mong tài lộc may mắn, sung túc cho cả năm. Ngày vía thần tài nên làm gì? Bên cạnh câu hỏi ngày vía thần tài là ngày nào thì ngày thần tài nên làm gì cũng là một trong những điều thắc mắc của nhiều người kinh doanh trong ngày thần tài. Trong ngày vía thần tài, có hai việc mà bạn nên làm để rước tài lộc về nhà, giúp công việc làm ăn buôn bán được thuận buồm xuôi gió trong năm mới. 1. Làm lễ đón thần tài. Nhiều người thấy người khác làm lễ ngày thần tài cũng làm theo, nhưng không phải ai cũng biết cách cúng thần tài sao cho đúng. Dưới đây là các bước cúng ngày vía thần tài giúp bạn đón tài lộc, may mắn cả năm. Lựa chọn và sắp xếp bàn thờ. Nếu bạn chưa có bàn thờ thần tài thì việc lựa chọn và sắp xếp bàn thờ rất quan trọng. Đối với những người mới bắt đầu kinh doanh, mở cửa hàng có thể tham khảo cách chọn và sắp bàn thờ thần tài sau đây. Một bàn thờ thần tài đầy đủ sẽ bao gồm một khảm nhỏ sơn son thép vàng. Bài vị thần tài đặt bên trong khảm. Phía trước bài vị là một bát hương đặt trên khay vàng giấy. Hai bên bát hương là hai cây đèn nhỏ. Phía trước là khay nước gồm 3 chén nước và 2 chén rượu. Lau dọn bàn thờ. Ngày thần tài nên làm gì? Lau dọn bàn thờ là việc làm không thể thiếu khi thờ cúng thần tài. Việc này cần thực hiện thường xuyên. Tuy nhiên trong ngày vía thần tài, việc lau dọn bàn thờ trở nên quan trọng hơn bao giờ hết. Bạn cần chuẩn bị một chậu nhỏ chuyên chỉ dùng để tẩy uế. Đổ nước lá bưởi hoặc nước sạch pha chút rượu. Đầu tiên bạn cần lau rửa tượng thần tài và ông địa nếu có trước. Sau đó vệ sinh các đồ thờ cúng. Lau dọn ban thờ cho sạch sẽ, thoáng đãng. Xong xuôi bạn sắp xếp lại như cũ. Một số lưu ý khi sắp xếp và lau dọn bàn thờ thần tài. Nên đặt bàn thờ thần tài ở gần cửa nhưng tránh lối đi lại để đỡ ồn ào. Vị trí đặt bàn thờ cần trang trọng, gọn gàng, sạch sẽ, không đặt gần nhà vệ sinh, nhà tắm làm mất sự tôn NGHIMDN. Nến bày trên bàn thờ cần dùng đèn thật như đèn dầu, nến, không sử dụng đèn điện giả nến. Đèn nhấp nháy làm ảnh hưởng không tốt đến việc thờ cúng. Sắm lễ cúng thần tài phải đầy đủ. Sắm lễ cúng thần tài mọi người thường mua một bình bông, một con tôm, một con cá lóc nướng, một con cua, một miếng heo quay, một bộ giấy tiền vàng mã, một đĩa ngũ quả, chum rượu. Để cúng lấy vía thần tài cầu xin cho năm mới làm ăn phát đạt. Đồ cúng thường là các món ăn ngon như heo, vịt quay, gà, hoa quả, nước uống hàng ngày. Vì dân gian truyền rằng thần tài rất thích món cua biển và heo quay, chuối chín vàng. Ngoài ra, dân gian còn có tục mua vàng đặt lên bàn thờ lúc cúng để xin lộc thần tài. Cúng xong mang trên người sẽ được may mắn quanh năm. Hoa cúng thần tài nên có nụ, có hương thơm càng tốt và không nên dùng hoa giả. Đèn, nến không nên dùng đèn nhấp nháy, đèn điện vì tạo ra trường khí xấu, ảnh hưởng đến việc thờ cúng. Nên dùng đèn thật như đèn dầu, nến để cúng. Nhưng thời gian thì chỉ nên thắp hương thần tài vào buổi chiều hàng ngày. Bên cạnh đó, dân gian còn có tục mua vàng đặt lên bàn thờ lúc cúng để xin lộc thần tài. Cúng xong mang trên người sẽ được may mắn quanh năm. Có người còn cúng thêm cả cá nướng. Cái này cũng tùy điều kiện và hoàn cảnh của gia chủ. 2. Mua vàng. Một phong tục rất phổ biến trong ngày vía thần tài của người dân Việt Nam là mua vàng để dâng lên bàn thờ cúng thần tài hoặc để tích trữ với mong muốn có một năm tiền bạc rủng rỉnh. Ngoài mua vàng ngày vía thần tài, bạn cũng có thể lựa chọn mua đồ trang sức vàng, đá quý hay đồ phong thủy để đặt lên bàn thờ cúng ngày thần tài. Cúng xong bạn có thể mang theo bên mình hoặc đơn giản chỉ để trưng bày, tích trữ trong nhà lấy may cho năm mới. Tuy nhiên, theo chuyên gia phong thủy Nguyễn Mạnh Linh cho hay, trào lưu người dân đổ xô đi mua vàng trong ngày vía thần tài, mùng 10 tháng Giêng không có tài liệu nào ghi chép rõ ràng. Trong ngày này, mọi người có thể đi mua bán vàng nhưng không nhất thiết cứ phải chen lấn mua giá cao. Một số lưu ý khi cúng ngày vía thần tài.
Chén để nước cần rửa sạch trước khi thay nước mới. Chỉ nên đặt một chén nước sạch, không cần đến 3 hay 5 chén nước và cũng không nên rót quá đầy. Bình hoa có thể dùng bình sứ hoặc bình thủy tinh đều được. Nên cúng hoa tươi, có hoa, có nụ, có hương thơm càng tốt. Không dùng hoa giả để cúng thần tài. Hoa quả cúng nên chọn quả tươi ngon, nguyên vẹn, không bị dập nát. Mâm hoa quả luôn có chuối chín vàng. Ngoài ra có thể thêm lê, táo, cam, quýt. Tuyệt đối không dùng hoa quả nhựa, quả giả để dâng lên cúng. Hoa quả, bánh kẹo, sau khi cúng được coi như lộc của thần tài ban cho gia chủ. Chỉ nên thụ lộc trong nhà, không đem chia hay phân phát cho người ngoài. Rượu, nước tưới vào nhà thì nên đứng ở ngoài đường, tưới vào trong nhà mới mang ý nghĩa tài lộc vào nhà.